Mẹ cháu bỏ hai bố con cháu đi với người khác rồi, nhà chỉ còn hai bố con cháu thôi. Tiểu Như này, cháu có nhớ mẹ cháu không? Cháu, cháu, cháu nhìn thấy các bạn có mẹ đến đón, nhưng mẹ cháu không thương cháu đâu. Con nghe lời bố dặn nhé. Ai hỏi con chuyện gì thì con bảo con không biết, mà con cũng không được đi theo người lạ. Bố ơi, con không giận bố đâu, con cũng đã biết chuyện. Con không phải con đẻ của bố rồi. Bố ơi, con không muốn bố buồn nên con không muốn nói vì bố là người con yêu nhất. May quá, hôm qua mình cũng nói chuyện được với Tiểu Như rồi. Tiểu Như tuy còn rất là nhỏ tuổi, nhưng Tiểu Như rất nhiều chuyện. À, cái bể nước ngày hôm nay thì nó cũng đã đông kết, chắc là sử dụng được rồi. Lát nữa chắc là mình đi kéo thêm nước về luôn để về còn kịp sử dụng. Không thời tiết lại mưa tới rồi, nước suối thì không tan được nữa.
Trước mỏ này ông bà mình ngày xưa cũng đã phải dẫn nước về để ăn uống. Nguồn nước này thì nó chảy ở trong khe núi ra nhưng mà nước rất là trong sạch, có thể sử dụng được luôn. Nước đã về bể rồi. Bể này mình vệ sinh sạch sẽ một chút sử dụng. Thế là mình cũng đã dẫn được nước sạch về đến nhà. Có nguồn nước này mình sử dụng thì nó cũng an toàn và hợp vệ sinh hơn. Mưa gió cũng không phải lo sợ thiếu nước sạch nữa. Nước sạch thì mình cũng đã dẫn được về đến nhà rồi. Mình nên làm cái nhà tắm. Dù sao thì kiểu như là con gái nên mình làm cái nhà tắm thì kiểu như tắm được kín đáo hơn.
75 phân. Bọn mình có dọn cái chòi này, có cái cửa nó cũng tương đương với này cái cửa này. Mình ra mình kiểm tra xem thế nào.
làm xong được cái nhà tắm. Thì dọn đồ về là làm thêm cái chuồng gà nữa. Mình làm chuồng gà ở đây, ăn lên trước. Mình cất lại cái đập này, đi lại cho nó dễ. Thì thế mới cọc để làm chuồng gà luôn.
Mình đã làm xong được cái chuồng gà. Rồi mình sẽ bắt gà về mình nuôi. Giờ thì mình phải để đi đón Tiểu Như đã. Không hiểu sao bố lại bảo mình ở trường để bố đến đón. Cháu chào cô ạ. Con chào cháu. Cháu chưa có ai đón à? Cháu chưa, cháu đang chờ bố cháu đến đón. Mà cô đến đây để làm gì đấy cô? À, cô đến đây để đón cháu của cô. Cháu có nhận ra cô không? Cháu có ạ. Hình như hôm trước cháu gặp cô ở gần nhà cháu. Đúng rồi. Thế cháu tên là gì nhỉ? Hôm trước cô gặp cô cũng chưa được hỏi tên của cháu. Cháu tên là Tiểu Như cô ạ. Năm nay cháu bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay cháu 7 tuổi, nhưng cháu đang học lớp 1. Kiểu như này, cháu ngồi đây đợi. Cháu có đói không? Cô lấy sữa cho cháu uống nhé. Dạ, không, cô ạ, bố cháu dặn
cháu là không được lấy đồ của người lạ. Nhưng cô không phải là người lạ, cô là bạn của bố cháu mà. Cô ơi, cháu không lấy đâu. Cháu và cô không quen biết gì đâu. Cháu không dám lấy đâu ạ. Bố cháu dặn như vậy là đúng rồi, cháu ngoan lắm. Mà cho cô hỏi một chút, mẹ cháu đi đâu rồi? Sao không đến đây đón cháu? Cô ơi, mẹ cháu bỏ hai bố con cháu đi với người khác rồi, nhà chỉ còn hai bố con cháu thôi. Kiểu như này, thế cháu có nhớ mẹ cháu không? Cháu, cháu, cháu nhìn thấy các bạn có mẹ đến đón cháu buồn lắm, nhưng mẹ cháu không thương cháu đâu. Kiểu như ngoan quá. Cô là bạn của bố cháu à cô? Đúng rồi Tiến Nhi ạ, cô là bạn của bố cháu, là Tiến Nương. Cháu có ăn bim bim không? Cô có bảo bim bim đấy, cháu có thích ăn bim bim không? Dạ cô ơi, cháu không ăn đâu cô ạ. À bố ơi, cô ơi, bố cháu đón rồi, cháu đi về đây, cháu chào cô. Tiểu Như ơi, con đợi bố con lâu không? Không ạ bố, Nãy con nói chuyện với ai đấy? con nói chuyện với cô được trước. Cô đấy ở gần nhà mình, thế bố ạ. Con đi về đi. Tiểu Như ơi, con ạ. Thế cái mũ của con đâu rồi con? Con để quên ở trên lớp rồi bố ạ. Thế mà con lại quên tiếp à? Tiểu Như ơi, bây giờ con đừng nói chuyện với người lạ nhé. Mà con cũng đừng đi theo ai nữa. Con phải chờ bố đến đón đấy nhá. Vâng ạ. Sao cứ mỗi lần gặp con bé, mình lại thấy cảm giác thân quen như vậy? Con bé được dạy dỗ thật là tốt. Không biết con bé có phải là... Tiểu Như này, con nghe lời bố dặn nhá. Ai hỏi con chuyện gì thì con bảo con không biết. Mà con cũng không được đi theo người lạ. Với con ở trên trường thì con nhớ chờ bố đến đón nghe chưa? Vâng. Sao vậy bố? Không có gì đâu con ạ. Bố chỉ không muốn ai làm phiền con thôi con ạ. Mà cái cô lúc nãy có hỏi gì con không? Không bố ạ, cô đấy chỉ hỏi con là con có nhớ mẹ không thôi. Bố ơi bố, cô đấy không phải là bạn của bố hả bố? Bố cũng chỉ quen cô ấy một chút thôi con ạ. Nên con cũng không nên nói chuyện với cô ấy nhiều. Vâng ạ. Bố ơi, con cũng thấy cô ấy cũng không phải là người xấu đâu bố. Cô ấy không phải là người xấu đâu. Nhưng con cũng không nên nói chuyện với cô ấy nhiều. Vâng. Tiểu Như ơi, con nhìn kìa.
Hôm nay bố đã dẫn nước về bể rồi con ạ. Với hôm nay bố làm được cả nhà tắm cho con nữa. Bố làm được cả một cái chuồng gà nữa con ạ. Rồi bố sẽ bắt gà về bố nuôi. Bố ơi, bố làm được nhiều việc thế và kiểm tra hôm nay con cũng làm được rất nhiều lắm. Rửa tay đi. Bố ơi, nước mát quá. Con đi lại ở khu vực quanh cái bể này con đi cẩn thận nhé, nghe chưa? Không sợ nó trơn trượt ngã đấy. Tường Như ơi, để bố đi nước bố bắt đầu cho con nhé. Bố để con Quen đi. Tường Như con ra đây để bố gội đầu cho con ơi. Để bố pha nước ấm để cho con gội đầu đỡ lạnh nhé con nhé. Con ơi, về đây bố gội đầu cho con. Con quay đây để bố có dây tóc cho con. Con xuống đi. Tiểu Như có thực sự là con ruột của Như kia không? Chuyện này chắc là mình phải đi hỏi cho thật kỹ. Nó khô rồi con ạ, bố chăm tóc cho con nhé. Bố chải tóc xong rồi con đi tắm nhá. Bố nấu cơm đi của con mình ăn. Ăn xong con phải học bài nữa.